chào mừng các bạn trở lại với kênh youtube của tôi về nơi xa xăm trong bầu trời xa xăm ánh sao lấp lánh nhưng trong tim ta nhớ về những kỷ niệm nơi mây trắng bay gió đưa hương thơm là nơi ta gọi là nhà nơi ta thuộc về nơi trốn xa xăm đón ta về bên nhau nhịp tim hòa quyện âm nhạc vang xa từ khắc hát lên tình yêu quê hương nơi trốn xa xăm hòa nhịp trong ta những đêm trăng sáng Ta nhớ về ngày xưa, cùng gia đình sum họp, bên bữa cơm ấm áp, những kỷ niệm đẹp, nhưng xa vời quá khứ, nơi trốn xa xăm là nơi ta tìm về, gió thổi qua đồng xanh, hoa nở rộ, nhưng trong lòng ta vẫn còn hương thơm, nơi trốn xa xăm là nơi ta gửi gắm, tình yêu quê hương mãi mãi không phai mờ, mỗi cơn gió vuốt nhẹ cánh hoa, gợi nhớ về mùi hương quê nhà. Nơi trốn xa xăm đón ta về bên nhau nhịp tim hòa quyện âm nhạc vang xa từ khắc hát lên tình yêu quê hương nơi trốn xa xăm hòa nhịp trong ta nơi trốn xa xăm là nơi ta gọi là nhà nhịp tim hòa quyện âm nhạc vang xa hãy cùng hòa nhịp bên nhau vượt qua nơi trốn xa xăm mãi mãi trong ta đừng quên nhấn nút đăng ký và nút like để không bỏ lỡ những video thú vị khác